Hôm nay, thị trường vàng trong nước ổn định với giá vàng miếng và vàng nhẫn không tăng so với hôm qua. Tuy nhiên, giá vàng trên thế giới lại tăng cao vượt mốc 2.800 đô la Mỹ một ounce. Giá vàng miếng SJC, các thương hiệu đang mua vào ở mức là 86,8 triệu đồng một lượng, bán ra ở mức là 88,8 triệu đồng một lượng. Tương tự, giá vàng nhẫn được duy trì ổn định. Cụ thể, giá vàng nhẫn SJC 4 số 9 niêm yết ở mức 86,3 triệu đồng một lượng mua vào và 88 triệu đồng một lượng bán ra, không đổi so với hôm qua. Doji tại thị trường Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh duy trì mức giá mua và bán của hôm qua là 86,6 triệu đồng một lượng và 88,1 triệu đồng một lượng. Giá mua và bán vàng nhẫn ở thương hiệu P&G neo ở mốc 86,8 triệu đồng một lượng và 88,1 triệu đồng một lượng. Giá vàng thế giới tăng lên mức cao nhất ở mọi thời đại vào thứ Sáu, chạm mốc 2.800 đô la Mỹ một ounce. Hôm nay, giá vàng thế giới tăng nhẹ lên mức 2.804,4 đô la Mỹ một ounce.